Nhưng anh chỉ muốn nói với em một điều mà bấy lâu nay anh ôm ấp mãi trong tim. Mà giờ đây đã buồn màng rồi, anh có còn gì nữa đâu để nhớ thương kỷ niệm ban đầu. Mình đã một thời chắc chiêu khi tuổi còn thơ ấu hồn nhiên, để tạo dựng một thiên đường, một thiên đường đầy hoa thơm. Lời anh nói ra em đâu hiểu được gì, anh đã buộc đáng cố gì ai, và từ bao lâu rồi cũng như anh em là người chinh phạt, đêm ngủ trên lưng ngựa vào hiểm ra nguy, chưa bao giờ khiếp sợ. Sao bỗng nhiên hôm nay em nghe lạnh cả tâm hồn. Nhìn và chỉ yêu mà đau khổ thì chắc anh cũng hiểu được lòng em. Em giờ cũng bỏ yên thương rồi đau kiếm xóa tóc mày tô má cũng môi hồng. Thiên Kiều, có phải em và người ta đã thề non hẹn biển? Em đã yêu người ta nhưng người ta đã hận hờn và xem em là kẻ lạ. Trời ơi, kẻ mình yêu lại hững hờ xa lạ thì còn niềm đau nào hơn. Gần gũi tất cả mà như giạt ly quang sao, từng trăng nắng ngỡ từng đằng tuyết dòng, tóc mây hoàng hoài bay trong gió lòng. Kiều ơi, sao bỗng nhiên chiều nay lo sợ như đánh mất một cái gì yêu quý nhất. Nếu một mai giữa xa trường anh gục chết, biết ai là người đắp mộ cho anh.